Đúng là ngu như bò. Bắn vậy mà không chịu chạy. Lo đi con bò đi. Đây là một trong những hình ảnh sinh hoạt của những người dân chăn bò, tức là cowboy. Họ là những người đã chăn giữ những đàn bò lên đến hàng vài chục ngàn con, vượt qua trên những cánh đồng cỏ mênh mông, có khi đi xa cả hàng ngàn dặm đường. Và khi màn đêm buông xuống thì bên ánh lửa bập bùng để sưởi ấm, họ đi săn thú để làm thức ăn qua ngày. Người Việt Nam chúng ta biết đến cowboy qua những phim ảnh của Hoa Kỳ, như là phim Wild Wild West, Django hay là phim Lucky Luke. Biết những chàng trai cowboy cưỡi ngựa rất hay, bắn súng thiệt giỏi và những trận đấu súng đẫm máu. Ngày xưa thì cowboy có khắp nơi trên nước Mỹ, nhưng ngày nay khi nhắc đến cowboy thì chúng ta nhắc đến Texas, và nhất là ở Dallas này, là một nơi còn lưu lại nhiều sinh hoạt đậm nét văn hóa của người dân cowboy. Khi xưa Dallas là một vùng đất hoang vu. Kể từ khi những chàng thanh niên cowboy đến thì nhiều thị trấn nhỏ đã được mọc lên, và đó chính là nền tảng cho sự phát triển của Texas cũng như Dallas ngày hôm nay. Thật ra Dallas là một quận, trong đó bao gồm nhiều thành phố lớn. Đáng kể là những thành phố có đông người Việt Nam cư ngụ như Dallas, Garland, Fort Worth, Grand Prairie. Riêng thành phố Dallas với diện tích gần 1.000 cây số vuông được kể là thành phố lớn hạng thứ 3 của tiểu bang Texas và đứng hạng thứ 9 của Hoa Kỳ. Dallas vẫn còn là một vùng nông trại rộng lớn để nuôi gia súc, chủ yếu là nuôi bò và trồng bông vải. Cho đến khi ngành đường sắt phát triển, với hệ thống đường ray xe lửa rộng khắp, lúc đó Dallas vươn mình trở thành trung tâm sản xuất bông vải lớn nhất thế giới. Cho đến năm 1930, dầu lửa đã được tìm thấy và được khai thác, Dallas đã trở thành trung tâm dầu khí lớn vào bậc nhất của Hoa Kỳ. Sau đệ nhị thế chiến, theo xu hướng phát triển của thế giới, Dallas đã chuyển mình và trở thành một nơi phát triển tột bậc về kỹ thuật truyền thông. Từ đó, Dallas đạt được danh hiệu là Texas Silicon Valley, là nơi tập trung gần 6.000 công ty hàng đầu thế giới về kỹ thuật truyền thông. Đáng kể có Texas Instruments, AT&T, Ericsson, Fujitsu, Nokia. Và ngày hôm nay, Dallas được nằm trong danh sách của những thành phố có sự ảnh hưởng rất lớn đối với nền kinh tế của thế giới. Let the word go forth from this time and place to friend and foe alike. Nhiều người Việt Nam đã thật sự biết đến Dallas này khi một biến cố lịch sử xảy ra đã làm chấn động thế giới ngay tại thành phố Dallas này. Đó là việc John F. Kennedy, vị tổng thống thứ 35 của Hiệp chủng quốc Hoa Kỳ, đã bị ám sát ngay tại Dallas này và ở ngay tại khu Dealey Plaza. Lúc đó vào khoảng 12 giờ 30 trưa ngày 22 tháng 11 năm 1963, hôm đó là ngày thứ Sáu, đoàn xe của tổng thống ở trên đường Main quẹo phải đường Houston rồi quẹo trái đường L, vừa ngang qua khỏi cái building Texas Book Depository thì sát thủ ở trên lầu 6 đã dùng súng bắn từ sau lưng của tổng thống, và vị tổng thống thứ 35 của Hoa Kỳ đã bị trúng đạn ở trên chiếc xe ngay tại địa điểm chữ X này. Ngày hôm nay khi khách du lịch đến với thành phố Dallas cũng như là đến thăm khu Dealey Plaza này, quý vị có thể lên tầng lầu thứ 6, nơi mà người sát thủ đã bắn chết tổng thống John F. Kennedy. Nơi đây đã trở thành một bảo tàng viện, giữ lại tất cả những dữ kiện xảy ra vào ngày 22 tháng 11 của năm 1963, ngày mà tổng thống John F. Kennedy bị ám sát chết.
Hồ sơ đó đã được đóng kín và thủ phạm theo điều tra chính là Lee Harvey Oswald. Nhưng mà mọi người cho đến ngày hôm nay vẫn dường như là không công nhận cái kết quả điều tra đó và cho rằng ngày hôm đó không phải một mình Lee Harvey Oswald mà có nhiều sát thủ khác. Và ở phía sau phải có một bàn tay bí mật nào đó, một tổ chức nào đó rất lớn trong âm mưu ám sát tổng thống để tổ chức cái cuộc ám sát này. Sự kiện lịch sử này, hồ sơ bí mật này sẽ được bạch hóa sau 50 năm ngày xảy ra sự kiện. Và hy vọng rằng đến năm 2013 chúng ta sẽ được biết được sự thật về cái biến cố lịch sử đã làm chấn động thế giới xảy ra tại thành phố Dallas này. Sau năm 75, người Việt từng đợt về định cư và cho đến nay đã có hơn 100.000 người, đa số đã được ổn định. Nhiều cơ sở của người Việt Nam nối tiếp vươn lên và theo nhu cầu về sự phát triển lớn mạnh của cộng đồng Việt Nam tại đây, các cơ sở truyền thông báo chí đã ra đời. Hiện giờ thì Việt Thảo và Văn Sơn trên làn sóng của đài TNT, tức là tiếng nói tôi, được phát thanh trên toàn thế giới qua hệ thống Internet cũng như qua các radio. Kính thưa quý vị đang theo dõi chương trình Đồng ngày của đài tiếng nói tôi phát thanh từ Dallas, Trung Quốc. Bây giờ Thúy Lan xin mời một vị thính giả trên đường dây điện thoại. Chào mời chị ạ. Alo. Alo. Quý thính giả thân mến, quý vị đang theo dõi chương trình của đài Sài Gòn 890 AM phát thanh từ Dallas, Fort Worth và tại thủ phủ Austin. Đây là đài phát thanh đầu tiên, tiếng Việt đầu tiên có tại Dallas và Fort Worth. Làn sóng của đài rất là rộng, phát thanh tới cái giáp ranh với lại Arkansas và Mississippi cũng như là Austin, nghĩa là thủ phủ của tiểu bang Texas, là cái phần rộng là Dallas, Fort Worth, thì tất cả ở đây quý thính giả đều có thể nghe rõ ràng trên xe. Đây là đài phát thanh Việt Nam Dallas, phát thanh khắp vùng Dallas Fort Worth và trên mạng lưới toàn cầu. Đài phát thanh Việt Nam Dallas, một chương trình phát thanh đặc biệt, đa dạng, phong phú, tin tức địa phương, sinh hoạt khắp mọi nơi, thông tin nhanh chóng, bình luận thời sự chính xác, phóng sự hấp dẫn, văn học, nghệ thuật, giải trí và hữu ích cần thiết cho cuộc sống hàng ngày. Trong tương lai, có thể chúng tôi sẽ phát chương trình của Đài Phát thanh Việt Nam Dallas qua cái hệ thống mới là gọi là HD Radio, tức là High Definition Radio. Và Thùy Khanh là số ngôn viên nhỏ tuổi nhất trong đài, bởi vì là Thùy Khanh thích cái nghề này nói trên đài. Mặc dù là nhiều khi có rất là nhiều thính giả gọi vào, nhưng mà làm một năm mình có nhiều khi Thùy Khanh không biết vị thính giả đó là ai hết. Nhưng mà mỗi lần gọi vào đài là Thùy Khanh biết đó là bác đó là gì đó. Mình mang lại cho những cái người vị thính giả hoặc là những cái người lớn tuổi một cái nụ cười. Từ Dallas, Việt Hùng xin thân ái kính chào quý khán giả của hai miền tại Houston cũng như tại Dallas. VAB bắt đầu phát thanh từ Houston vào tháng 4 của năm 2005. Thì sau gần 2 năm phát thanh thì chúng em có một cái hoài bão, một cái giấc mơ là lên Dallas, tại vì chúng em thấy cái hấp lực của cộng đồng Dallas và chúng em thấy nó có một cái điều kiện để VAB lên đến đây. Hồi xưa giờ đó, khi mà cái đài của mình mà khán giả người ta mở cái đài lên đó, người ta nghe những cái đài hiệu, nghe nhạc lên và nghe tiếng anh em mình nói giới thiệu về đài VAP của Dallas gì đó, nhưng mà khán giả không biết là cái cách làm của mình như thế nào. Bây giờ anh em có thể nào nói một câu đài hiệu của mình? Tiếng trống trước. Đây là đài phát thanh VAB, Vietnamese American Broadcasting, được phát thanh trên 2 băng tần 1320 AM tại Houston và 1600 AM tại Dallas. VAB, tiếng nói thế hệ mới. Hiện giờ thì chúng ta đang ở trước tiệm vàng Kim Ngọc, là một trong những cơ sở thương mại đầu tiên của người Việt Nam chúng ta tại thành phố Dallas mà vẫn còn hoạt động cho tới ngày hôm nay. Hơn 30 năm về trước thì người bản xứ không thể ngờ được rằng cộng đồng Việt Nam lại lớn mạnh như ngày hôm nay. Và bây giờ chính họ cũng không thể ngờ được rằng trong một tương lai rất ngắn thôi, cộng đồng Việt Nam sẽ còn phát triển nhanh chóng và lớn mạnh hơn nữa. Vì đây là vùng đất lành chim đậu, vì đây là nơi sẽ thu hút rất nhiều người Việt Nam đến để đầu tư cũng như sinh sống trong tương lai.
Hiện giờ thì Việt Thảo và Vân Sơn đang đứng trước khu shopping Sài Gòn Mall, hiện đang được xây cất ở tại thành phố Garland, trên một diện tích là 10 mẫu đất. Đây là khu shopping lớn nhất của cộng đồng người Việt Nam ở tại Dallas. Điều này đã nói lên được rằng cộng đồng Việt Nam chúng ta tại Dallas đang phát triển rất vững mạnh. Ai cho anh tới đây vậy? Nhìn ra không? Dạ nhìn biết. Việt Thảo, Vân Sơn. Vân Sơn. Hey, hello Chào anh. Long. Dạ. Hi, chào anh. Đây là anh Long, là chủ nhân. Đây là Long là manager, là anh Long là chủ nhân của Hollywood Nail and Spa ở tại Dallas. Lý do tại sao Long lại làm một cái tiệm mà nó nhìn nó luxury như vậy? Thật sự ra đó thì hồi nào đến giờ em chưa có bao giờ đi coi. Đây rất là khách hàng của em họ hay hỏi em chứ là mày có đi coi bên Las Vegas để coi cái design để mày làm, tại vì cái này nó giống như cái tiệm ở bên mấy cái thành phố bên Vegas đó, mà em nói không có, cái này là cái tưởng tượng của em thôi. Tại vì em nghĩ là Việt Nam mình vấn đề trong cái tiệm nail á, làm á thì mở cái tiệm nail nó cũng basic, cũng nhiều cái tiệm cũng không phải là họ xấu mà nhìn được, mà cái kiểu cái upscale nó không có đúng chuẩn cũng như là theo cái ý ấy. Mà còn em nghĩ là em có cái idea em muốn làm cho đặc biệt riêng, em muốn cái tiệm của em nó tượng trưng cũng như là khu của tài tử ở Hollywood, để cho những khách quan họ tới đây họ feel như là đây là cái chỗ khu Hollywood để họ tới họ visit. Làm sao em có được cái idea, làm sao em có được cái khả năng để em dựng một cái như thế này? Dạ thưa anh, em vô trong nghề này là lúc em bước qua Mỹ năm 1990 thì em đi học cái nghề này tại trường Tâm Beauty College tại California. Em đi học nail đó là tháng 1 ngày 5 tháng 1 1991 là em đi học ở đó. Xong em học xong thì em bắt đầu em mới đi xin việc làm bên đó thì nó rất là khó khăn, cái em có đi qua đây chơi thăm bạn em. Qua đây chơi xong bắt đầu em mới ngồi em mướn một cái chỗ trong cái tiệm nail của Mỹ, rồi em ngồi em làm một mình em mướn cái sân em làm. Trong một thời gian 8 tháng sau em được một số tiền, em mới mở một cái tiệm đầu tiên của em tại thành phố Arlington. Sau từ thời gian đó bắt đầu là em tiếp tục bắt đầu là em vẫn cũng làm bình thường thôi, trong vòng bao nhiêu năm sau cái rồi bắt đầu em không làm nữa, bắt đầu em ngưng, em bắt đầu mở thật là nhiều tiệm lên để em mướn nhân viên vô làm, rồi em bắt đầu em quản lý thôi. Với lại với một cái như vậy nữa là vẫn không phải là trong vấn đề làm nail, tại vì em á tụi em trưởng thành lên, em là một đứa con lai nữa. Rồi cái cuộc sống, cái xã hội không có chấp nhận tụi em. Như anh biết ở Việt Nam ngày xưa cuộc sống tụi em rất là khổ, rồi bị kỳ thị và kỳ thị rồi đủ thứ, rồi tụi em qua đây em cũng muốn tạo một cái cơ hội cho tụi em, dù em là lai hoặc là em là những người gì chăng nữa, là em là người Việt Nam. Thật sự là cuộc sống bất cứ xã hội nào, người nào cũng có người tốt cũng có người xấu, chứ không phải là những đứa con lai xấu, những đứa con lai tốt, cũng có người nọ người kia. Nên em cũng biết là dù tụi em là con lai, tụi em không có được ăn học thành tài thành ấy, mà cái sự nghiệp tụi em cho cơ hội em, tụi em làm cũng được như bất cứ những người khác. Cái ngành nail được tốt đẹp hay không, mọi người trọng hay không, không phải vì mình làm cái bàn tay chăm sóc bằng chân người ta, mà mình hãy quan niệm rằng ngành nail là ngành làm đẹp cho con người, làm đẹp cho chính bản thân mình và đẹp cho xã hội. Nếu chúng ta biết trân quý ngành đó và nghĩ rằng nail là một nghệ thuật làm đẹp cho con người. Trước kia thì anh Nga làm việc ở đâu? Dạ trước kia em làm ở Mesquite. Nhưng mà lý do sao em lại về đây? Em có những người bạn giới thiệu em, nói là anh Long ở đây có cái tiệm rất đẹp, khách rất là tốt, rồi ngay cả bản thân ông chủ rất tốt, nên em muốn lên đây làm thử. Rồi được nhận luôn? Dạ em làm từ đó tới giờ. Em có suy nghĩ gì khi em là tôi dùng cái chữ thân phận là con lai? Em muốn nhân dịp này kêu gọi những anh chị em lai giống như em ở trên nước Mỹ, mà những người đã đến đây lâu hoặc là những người có khả năng, và em muốn nhắc cho người ta nhớ rằng ở bên Việt Nam hiện giờ còn có rất nhiều anh chị em lai khác đang còn kẹt ở quê nhà, họ rất nghèo khổ. Em muốn kêu gọi những người có khả năng giống như ông chủ em. Anh Long là một người rất tốt, đã từng giúp đỡ rất nhiều người anh chị em lai ở Việt Nam, và những người anh chị em lai khác ở khắp nơi trên nước Mỹ, hoặc là những người có khả năng. Xin hãy góp một bàn tay với gia đình người Việt Nam Mỹ đang thành lập, rất còn yếu đuối, rất cần sự giúp đỡ.
Mong rằng các anh chị em like khác nghe được cái message này, xin góp một bàn tay để chúng ta có thể giúp những người anh em khác còn kẹt lại quê nhà và rất là khổ cực. Câu chuyện của em Nga vừa nói đó cho chúng ta thấy rằng ít nhất những người con lai ở tại Dallas cũng có được một cái may mắn là có một cái gia đình con lai. May mắn đó hơn cả những người con lai ở những nơi khác nếu không có được dịp gặp gỡ hay là gần gũi với nhau. Thì Việt Hà nghĩ rằng những anh chị em con lai cũng nên tiếp xúc nhau đi, liên lạc với nhau để trong trường hợp có cơ hội mình giúp đỡ lẫn nhau. Hoặc là những quý vị nào nghĩ tới thân phận của những người con lai hiện đang sống lạc loài khắp nơi ở trên thế giới thì chúng ta có thể liên lạc về để mà có thể giúp đỡ các em ít nhất là trên về mặt tinh thần trong cái cuộc sống hiện tại. Địa chỉ liên lạc có thể là số điện thoại ngay trên màn ảnh hiện giờ mà quý vị thấy, hoặc là địa chỉ website www.giadinvietmy.com. Lại cái mà nó đánh nước để mà nó mà xa cái bàn chân đó anh Vân Sơn, ở phía sau nó không có đường ống lung tung cho nên nó không có động nước dơ ở trong này. Bây giờ cái này trường hợp mình để vô có điện, có nước, có điện đi, lỡ một cái motor này hư, nó giật điện ta chết sao? Đó là cái điểm đặc biệt nhất của cái hàng Beautymore. Cái chỗ này và nước nó isolated, nó có nghĩa là nó cách điện anh. Còn những cái motor, những cái pipelet trên thị trường anh nhìn thấy là cái cây sắt nó chạy xuyên qua cái motor rồi nó vô trong nước, rồi người ta chỉ có slide cái impeller nó lên, thì khi mà motor nó short điện nó conduct qua cái này rồi nó vô trong nước. Còn cái này là non conductive material, tức là nó cách điện. Như vậy đâu có gì đặc biệt đâu. Bây giờ công ty khác người ta vẫn có thể chế cái này không có dính với điện thì cũng giống nhanh thôi. Chế không được, tại trong patent của mình có spell out cái này. Có bản quyền không ai được bắt chước mình. Như vậy anh bằng nhựa, anh ta làm bằng cây cũng được, vậy đâu có giống anh. Không được anh. Rồi, cảm ơn anh Thịnh nè. Cảm ơn anh Việt Thảo và anh. Thank you. Thank you. Dạ. Nhẹ nhàng, êm, mình không có cảm giác đang làm gì hết trơn á. Đó, thì sau khi cắt khóe, cắt da, rồi bây giờ bắt đầu sơn cái nước bóng lên. Thì bây giờ đó, ngồi đây mà mặc dầu cái đây là chemical nhưng không nghe mùi gì cả. Tại vì cái mùi chemical đó, cái mùi hóa chất nó có thể ảnh hưởng đến cái sức khỏe của người ta rất lâu dài. Ngắn hạn không thấy, nhưng lâu dài có thể gây ra những cancer hay là những cái bệnh mà bây giờ người ta cũng đang nghiên cứu rất nhiều. Cho nên trên cái mà suy nghĩ về vấn đề làm sao bảo vệ được sức khỏe của đại đa số người phụ nữ Việt Nam rồi về làm về ngành nail, thì những người thanh niên trẻ của Việt Nam ở tại Dallas đã phát minh và sáng chế ra một cái máy hút mùi hôi. Cái máy đó làm cho cái mùi chemical hút vào qua một hệ thống lọc có hóa chất để giữ cái mùi hôi lại, rồi sau đó làm cho không khí trong sạch. Đây là cái máy mà những người Việt Nam tại Dallas đã sáng chế ra. Đây là máy hút mùi hôi được đặt ở những nơi mà người Việt Nam làm nail. Trước hết là Thành là một người trong company và trong một cái big group để mà develop cái máy đó. Là quý vị là mình làm nail, mình hàng ngày mình tiếp xúc với nhiều cái hóa chất và có nhiều cái tổ chức y tế warning là để về vấn đề mà tiếp xúc hàng ngày với những đó sẽ gây ra ung thư phổi, nám da mặt, rồi là làm cái trí nhớ mình giảm đi. Và company mới nghĩ ra là mình phải làm cái gì đó. Trước hết tất nhiên là để giúp cho cộng đồng Việt Nam mình. Tụi này có test trong phòng lab, nhưng mà để mà cho một cách vô tư và trong sạch á, thì là có được trường đại học The University of Texas at Arlington á, người ta làm cái evaluation này. Trong này có cái sensor, có computer and everything trong này. Người ta inject vô thì cái level nó lên cao. Khi người ta bật cái máy mình on lên á, thì nó kill xuống level 0.
tiếng máy chạy rất êm. Cái hút từ hơi đây, ở đây mát nè, đây là gió thổi. Xin lỗi cho Việt Thảo được mồi điếu thuốc để cho tạo cái khói để thử. Nghe gì không Sơn? Vẫn còn nghe mùi thuốc lá nhưng mà nó dịu đi nhiều lắm, nó không có đậm đặc. Nhưng mà như vậy thì cái hơi khói này nó bay ra, nó lại tiếp tục hút nữa. Dạ đúng. Thuốc lá mà anh thấy cái khói nó bay, có nghĩa là cái nồng độ nó đó nó rất là dày đặc. Thì cái máy nó phải cần làm việc nhiều hơn 24/24. Dạ. Còn cái mùi chemical á, khi mà anh ngửi cái mùi á là nó vẫn còn loãng hơn cái thuốc lá của mình rất là nhiều. Anh mà thấy chemical nó bay giống như thuốc lá thì người ta chết hết trơn rồi. Cho nên vấn đề khi mà mình muốn có cái máy này hay là muốn làm đại lý, hãy vào ngay cái trang web www.luraco.com. Đây là cái phát minh sáng kiến của người Việt Nam mình. Dành cho người Việt Nam. Dành cho người Việt Nam. Người Việt Nam làm chủ. Chúc mừng. Chúc mừng. Cảm ơn. Tiến sĩ Kevin Lê. Kevin Lê là tiến sĩ. Dạ, giáo sư đại học, dạy lớp phải không? Dạ. Sao nhìn thấy ông tướng ông dân chơi hay gì đó? Giống dân chơi. Đứa này mà tôi đi học ngay cái trường ông dạy vô tôi giành bàn với tôi đánh liền đó. Hey, Chu Dân, how old are you? Em bao nhiêu em? 36 tuổi. 36. Nhìn cái măng à. Bây giờ trong cái lab của em, trong cái company của em, bao nhiêu người giữ những chức vụ cao mà với cái vai trò tiến sĩ hay là kỹ sư? Quốc cho em. Dạ thưa là kỹ tiến sĩ thì khoảng 3 người. Dạ, còn kỹ sư thì around 10 người. Dạ. Nhưng mà cái sản phẩm của em nhỏ đâu có cái gì đâu mà phải nhiều người như vậy? Hay là em dàn dựng cho thấy là cái cơ sở em ngon? Dạ, đâu phải đâu anh. Tụi em có nhiều sản phẩm lắm chứ. Có nhiều, tụi em còn có là research cho US Army với là government đó. Bây giờ mời anh vô trong này. Hiện tại giờ là một cái project gọi là Intelligent Sensor for US Army and Air Force. Thì trên cái màn hình đó là chiếc Apache. Mỗi chiếc Apache như vậy nó dùng 4 cái sensor that Luraco developed. This will be installed into Black Hawk and Apache. Cái này là nó là thông minh, intelligent và nó không cần battery, không cần gì hết trơn á. Khi mà máy bay nổ á, nó tạo ra một cái frequency rung. Cái này là cái chỉ có anh plug and play, tức nó collect cái energy từ cái độ rung của chiếc máy bay. Như vậy sau khi hoàn thành rồi thì những cái Black Hawk, Apache, những cái máy bay đã có rồi đó, nó có thể gắn cái này adapt vô được không? Hay là bắt buộc chỉ gắn cho những chiếc mới? Thì hiện tại giờ là người ta có một cái lỗ nhưng mà người ta dùng một cái mà để detect cái pressure là bằng mechanical. Tức là ví dụ pressure cao quá thì nó bụp, nó nhảy lên một cái, nó pop lên một cái là bằng không có điện tử, không có data, không có research chứ. Thì cái đó nó không hoàn toàn là military là không happy. Biết bao nhiêu công ty của Mỹ ở nước Mỹ này chứ đâu phải công ty mình lớn nhất và nổi tiếng nhất đâu. Đúng rồi. Mà tại sao cái Army, cái Bộ Quốc phòng của Hoa Kỳ lại dành ngân khoản để nhờ mình develop? Exactly. Thì trước khi mà US Army give money to một company rất là khó khăn, không phải dễ. Thứ nhất là qualification, tức là người ta sẽ coi trong hãng là có những ai, trình độ như thế nào, experience như thế nào. Thì cái project này là có là sự cộng tác giữa hãng Luraco với là một số giáo sư ở trường University of Texas at Arlington. Thì tôi là một trong những người gọi là lead của this project. Tụi em cái research project của tụi em phải chiến thắng nhiều company lắm. Vì giống như anh nói là có nhiều company nổi tiếng, danh tiếng như ví dụ như là Bell Helicopter rồi nhiều đó, tại sao mà người ta không đưa mà nó đưa cho mình? Cái Apache mình có 100.000 chiếc. Khi cái này mà 2 năm nữa hoàn thành xong thì Bộ Quốc phòng sẽ làm ra 100.000 cái trước, gắn cái kích vô những cái chiếc cũ đang bay liền đó, để mà giải quyết cái chuyện những chiếc cũ đã có. Trong tương lai những chiếc mới mà build lên sẽ dùng cái này gắn liền ngay luôn. Good quá. Khi đến đây đó, mục đích anh em tìm hiểu về cái máy hút mùi đã được áp dụng trong ngành nail để bảo vệ sức khỏe của những người làm nail. Nhưng khi đến đây rồi thì không phải dừng lại ở cái chiếc máy hút mùi nữa, mà nó tiến xa hơn nữa với những cái intelligent sensor đã được áp dụng với high technology vào kỹ nghệ quốc phòng của Hoa Kỳ. Đến đây rồi mới thấy được là cái người trẻ mà giỏi của Việt Nam mình rất là nhiều. Không phải là chỉ ở Dallas này không, mà Vân Sơn nghĩ là nó ở khắp nơi trên thế giới. Họ là những người nằm trong bóng tối và làm những chuyện rất là vĩ đại, rất là to lớn.
Trong khi anh em mình đứng ở ngoài sáng mà làm chuyện gì đâu nhỏ xíu à. Thực ra thì có nhiều bạn trẻ nghĩ rằng là không biết sức học mình tới đâu, rồi làm sao có những thành công như những người bạn trẻ khác. Cái sự thành công đó có được chỉ có một điều đơn giản là có sự sáng tạo, tìm tòi và biết đầu tư chất xám mình, thì cái cơ hội thành công sẽ đến với các bạn rất là dễ dàng ở bất cứ nơi đâu và trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Là có thể điều hành cả một trang trại gà lên đến hàng triệu con. Rồi mời hai sư huynh xuống tham quan chuồng chạy gà. chạy gà, chạy gà. Anh ơi, ở trong cái trại gà của anh có bao nhiêu cái chuồng gà như vậy? Tổng cộng là 36 cái. 36 cái chuồng gà giống vậy. Chạy gà đi, tôi chạy đi. Chạy. Sơn với Việt Thảo thăm gà đó. Đó. Ồ, gió nốt vô mạnh ghê không? Gió. Ok. Sao? Thấy này chim lại. Trời ơi. Wow. Đó chạy đạp có chừng nó que giò đó. Không. Anh thấy không, con gà trống này bây giờ trên 10 phao, 9 phao rồi đó. Không. Lên chút. Ôi trời. Đó. Đẩy đèn nó bật lên á. Chết rồi. Đó, đèn nó bật lên á. Đèn nó bật lên á. Tắt đèn không? Không, lỡ rồi, thôi hết rồi. Tại vì đèn nó bật lên anh biết không? Như vừa rồi đó là một cái chuyện rất đố kỳ ở trong trại gà. Là tại vì khi đèn sáng lên đó, gà nó tưởng là nó bất ngờ quá, trong bóng tối mà nó giật mình nó chạy. Mà nếu mà mình, đó là lý do ta sẽ vô cửa, mình đập cửa để cho nó báo động cho nó. Nếu mà nó chạy như vậy đó, khi cả một chuồng gà náo loạn hết, có thể chết lên tới mấy ngàn con gà. Đúng. Vì dẫm đập lên nhau. May là video rất nhẹ thôi. Ở đây chỉ là phân nửa thôi, phân nửa của cái chuồng gà, tại phía bên kia là phân nửa. Mình nhìn coi, 1.000 lúc đằng kia. Tổng cộng chiều dài là 550 feet. Đây là thức ăn của nó. Thấy không? Mình cái này á là nó có xài bằng sensor, nó xài bằng computer kia, là nó dẫn đồ ăn từ đây nó dẫn xuống dưới đó hết. Đó là cái thùng này á, thấy cái thùng này gì ở ngoài nó dẫn vô cái thùng này. Đó, nó dẫn vô thùng này. Cái thùng này á, buổi trưa nó kéo vô là nó kéo hai thùng này đầy, là thùng kia nó ít lắm, nó sẽ phân phát ra ở dưới hết, là nó sẽ chạy dài. Còn mấy cái này là nước. Khi mà con gà đưa miệng vô uống nước thì nước nó chảy ra. Khi con gà lấy cái miệng ra, cái mỏ nó ra thì cái nước ngưng chảy. Thì khi con gà khác đưa cái miệng vô, nước tiếp tục chảy. Thành ra giữa hai con gà uống nó không cùng chung nước với nhau. Như vậy lỡ một con gà bị bệnh nó không bị lây qua con gà khác. Trong khi đây là computer để làm việc, nó tất cả nó control hết trong tất cả chuồng gà. Nhưng mà cái hộp này là nó điều chỉnh tất cả những cái nhiệt độ, rồi quạt, nóng lạnh, rồi nó báo cho mình biết là gà uống bao nhiêu nước. Nó báo, nếu mà nó báo nó mình đi anywhere, mình đi chỗ nào bất cứ, nó sẽ gọi mình xếp vô đây, điện thoại vô đây hết, alarm vô đây, set alarm mình set, nó sẽ gọi tất cả hết. Nó gọi chừng nào mình bắt lên được, nó mới nói cho mình nghe chuồng số mấy bị nóng, chuồng số mấy bị lạnh, chuồng số mấy hết đồ ăn. Nó sẽ gọi cho mình bắt được thôi, không bắt nó gọi hoài. Giờ trung bình một ngày đó, nguyên một cái chuồng gà 25.000 con này ăn bao nhiêu thức ăn? Một ngày gà lớn, gà bữa nay là 50 mấy ngày ăn 6 tấn. Bao nhiêu? 6 tấn, 6 ton đó. 6 tấn đồ ăn. 6 tấn đồ ăn, không biết bao nhiêu phao. 6.000 kg. 6.000 kg một ngày. Wow. Đó. Một ngày nó gì mà anh thấy cái thùng ở ngoài kia là nó chứa 15 tấn. Nó chỉ 3 ngày là bứt một thùng. Rồi thức ăn như vậy đó là tự mình lo cho nó hay là anh phải tự đi mua hay là ở đâu cung cấp? Hay cái là... này là hãng nó supply cho mình hết luôn. Vậy anh làm gì? Mình chỉ giữ baby sit cho nó thôi. Mình nuôi cho lớn cho mập, tới ngày nó bán nó lấy nó. Đồ ăn của nó, thuốc của nó, bác sĩ của nó, tất cả thuốc men gì của nó hết. Mình chỉ giữ nuôi cho nó, cho gà mau lớn, good, nuôi cho đẹp là nó thưởng của nó hết. Đó. Vậy là mấy cái chuồng gà này nó cắt cho anh luôn? Không, chuồng gà của mình, đất đai của mình, nhà cửa này của mình, nó có dính vô. Là anh
coi babysit gà vậy đó thì nó trả anh công một tháng là bao nhiêu, hay là Ok. nó trả cái một ngày là bao nhiêu tiền cho anh? Bây giờ anh tính một con gà mình bây giờ nó trả có tính 5 cent mấy mà tính ra con gà được 30 mấy cent. Mà mình phải hiểu là 30 mấy cent một chuồng, mình cần 25.000 con một chuồng là nó trả 11.000 mấy một chuồng gà. Mà anh thấy tôi có 36 cái thì anh nhân cộng lên Là bao nhiêu? Là bao nhiêu? thì anh cứ đi 11.000 một chuồng thì 36 gần 400.000. 400.000. Mà chơi giá đó Một đợt như vậy là 400.000. 2 tháng 400.000. Một 2 tháng được bao nhiêu đợt? bây giờ nó cần nuôi 5 đợt. Nó bắt 5 đợt. Một năm nuôi 5 đợt. 5 đợt. Đó. Nếu như vậy thì rồi, Danh Sơn về bán trung tâm đi. Qua đây nuôi gà. Rồi lấy cái tiền đó đi làm video. Bây giờ là mình về mình coi là cái trung tâm mình coi sao ha. Rồi cái hai anh em mình qua đây nhờ anh Hòa kiếm miếng đất mở cái chuồng gà. Không cần kiếm, đất này anh nhiều lắm rồi. Mở luôn chuồng gà. Rồi cái anh giúp vốn đi, không phải giúp vốn mà anh giúp tôi mở chuồng gà xong tụi tôi lời bao nhiêu là đem bỏ vô làm video hết. Rồi anh nói gì mắc cỡ thêm Văn Sơn, chủ lớn đứng đây tạo nói gì. Trại của anh hiện tại đang có 36 chuồng. 36. Có nghĩa là lên tới gần 1 triệu con gà. Đúng. Rồi anh mướn bao nhiêu trăm nhân công để coi cái trang trại này? Mướn chỉ có 3 người thôi. 3 người làm gì? 3 người đi lượm gà chết. Đây là một trong hơn 600 trang trại nuôi gà của người Việt Nam ở tại khu vực này. Và đặc biệt cái trang trại nuôi gà này không phải là nuôi gà để lấy thịt, mà là nuôi gà để đẻ ra trứng, rồi từ trứng đó ấp ra con để mà người ta nuôi lớn lên đặng mà bán lấy thịt. Không cần giới thiệu, tới đây là biết nuôi gà đẻ lấy trứng rồi. Sao biết? Nghe gà trống nó đang đạp máy mấy gà kia. Nó la quá chừng kia kìa. Vô coi coi đó. Đây là cái chuồng gà đẻ. Trong này có 10.000 con gà mái và thả vào đó là 1.000 con gà trống. Như vậy là 1/10. 1/10. 1/10. Thì trước khi vào đó mình phải dỗ cửa để cho con gà nó biết có tiếng động để nó chuẩn bị, rồi mình mở cửa vô, chứ không phải là tự nhiên mở cửa nó quảng hồn của nó sẽ bay tùm lum. Bây giờ mình vào đó, bây giờ những con gà nó gấp rồi nó vô. Mình mở ra mình khoan vô phải đứng lại đó, chứ nó không nó quảng hồn nó bay. Ở dưới này đó là 1.000 con gà trống, còn ở phía trên đó là 10.000 con gà mái, tương hợp tỷ lệ 1/10. Chúng ta nhìn thấy phân biệt rõ, con gà trống đó nó to lớn hơn con gà mái, cái mồng nó đỏ hơn và nó dựng đứng hơn, còn con gà mái thì cái mồng nó hơi sụ xuống một chút. Chúng ta thấy rõ ràng con gà mái đó là nó ở trên khu vực trên, còn ở dưới này là khu vực dành cho gà trống. Làm thế nào để giữ được con gà trống ở riêng và gà mái ở riêng? Con gà mái ở khu vực trên để chi? Để nó có thể vào trong đó nó đẻ trứng, thì nó có một cái máng để cho trứng chạy ra ngoài để người ta thu hoạch. Còn ở dưới này con gà trống mà nó không lên trên để chi? Để cái nền đất mềm, con gà mái khi nào cần nhu cầu cho nó thì nó nhảy xuống đây, gà trống đạp mái. Đây là cái chuồng gà nuôi gà đẻ trứng để ấp ra lấy con, nuôi gà con để mà lấy thịt. Bây giờ làm sao để giữ được con gà trống ở dưới khu vực này mà không lên trên kia? Thì cái hệ thống thức ăn cũng vậy. Hệ thống thức ăn này nó làm cao để cho con gà trống có thể ăn được mà con gà mái ăn không tới. Còn ở phía bên trên đó thì cái hệ thống thức ăn cho gà mái, cái chỗ mà đút cái đầu ra nó làm nhỏ lắm, thì cái con gà trống nó đưa cái đầu vô không được, chỉ con gà mái ăn. Là tại vì thực phẩm dùng cho con gà trống và cho con gà mái dùng đó, hai loại thực phẩm hoàn toàn khác nhau. Một điều nữa là tập cho con gà trống ở đây là khu vực của nó để đập mái thôi, nó không lên trên kia, mà con gà mái nó quen trên kia để nó ăn trên kia, nó đẻ ở trên kia. Mà con gà trống phải ở dưới này, nó đạp mái dưới này không hư con gà mái. Đúng rồi, chứ trên kia nó cứng quá với cái chỗ không lên. Giống như ở đây nằm trên nệm vậy đó. Buổi sáng là 5 giờ sáng, hệ thống đèn tự động bật sáng, thức ăn tự động chạy vào thì gà bắt đầu ăn. Ăn 1 tiếng sau là bắt đầu đẻ liên tục. Con nào đẻ xong rồi thì ngày mai tiếp tục theo chu kỳ đẻ tiếp. Còn con nào tới trưa mới đẻ hay chiều mới đẻ thì ngày mai chu kỳ cũng trưa chiều đẻ. 7 giờ tối đèn tự động tắt hết, gà ngủ. Sáng thức dậy 5 giờ bật sáng ăn, rồi làm tiếp tục nhiệm vụ đẻ trứng. Vô đây là mình thấy thương mấy con gà trống. Anh em mình á là coi như là mỗi một người chỉ thích khe có một bà thôi mà thấy mệt rồi. Còn nó phải thích khe 13 chưa hết. Cái ngón chân cái của nó phải bị cắt nữa. Tại vì cái móng của nó dày quá, nếu mà nhảy lên mà đạp mái con gà mái đó, sợ gì khi nó bấu đau lưng gà mái, bảo vệ gà mái tới vậy đó, phải cắt ngón chân của người ta, phải bắt dùng 13. Nhưng mà tội nghiệp con gà đó nó không như đàn ông mình. Sao vậy? Là tại vì nó không được quyền quyết định. Nó chỉ nằm đó, nó chờ, nó đứng đây nó chờ chừng nào con gà mái mà
có nhu cầu cần thiết về vấn đề tình yêu thì con gà mái tự động nhảy xuống, lúc đó con gà trống mới đạp mái. Chứ anh được quyền quyết định hả? Không được. Anh đâu hơn gà trống. Còn cái này anh biết không, cái này đó là mình sắp bao nhiêu đó là một cái đó là đưa một cái đầy lên là mình viết cái tên mình vô đây. Tụi hãng nó tới mỗi tuần nó lấy trứng 2 lần là nó lợi nó đẩy cái xe, là nó đem cái này về, nó đẩy vô cái máy nó ấp xong đàng hoàng, nó biết là trứng này của ai, rồi á nó coi cái trứng mình tốt, mà một năm mình làm rất là tốt, trứng nở rất đẹp, không có trứng giống như cái trứng này phải 18 đi lên, nếu mình lấy cỡ 16 cái trứng đó không nở con được. 18 ounce. 18 ounce, 17 mấy lấy được. Mà 20 mấy á, 27, 26, 25 á không được. Bởi quá, double vớt, là double. Anh phải lấy ra cho đúng. Rồi sai của nó. Đúng sai. Một năm á, nếu mình làm thắng hết á, một năm á, bonus thì cho được 50 mấy ngàn là cái top nhất. Đây là một trong những cái trứng 2 chồng. Trứng này là từ cái chuồng này, một chuồng như vậy đó, một ngày trung bình thu hoạch là 10.000 trứng. Mà một dozen là 43 cent, cho bây giờ là 45 cent. Như vậy thì 4 cái chuồng ở trong trang trại này là 40.000 trứng một ngày. Như vậy tính một tuần, tiền thu hoạch tổng cộng là khoảng 10.500 đô la. Mình chia thành phân nửa, trả cho nhà băng, tiền rent, tiền payment của cái trang trại này là 5.500 đô la đi, thì mình còn lại ít nhất cũng 5.000 đô la. Trả tiền insurance, tiền điện, đồ đó bao nhiêu, thì đó là cái thu hoạch cho một gia đình 4 người. Hai chồng thấy chưa, rõ ràng 2 chồng luôn, 2 chồng. Cho sơn phần nữa. Sao gà nó đẻ mình thu hoạch được ha? Vợ mình đẻ sao mình không thu hoạch được gì hết trơn à? Cái trồng đỏ trứng gà này ăn á, là mình nhớ là hồi xưa đó, ở nhà bà ngoại ấp gà đó, cái lén đã sao lấy cái móng tay đâm lũng cái đầu hút hết trong đó. Hoài thấy không nở, bà ngoại hỏi ôi sao trứng gà đâu không thấy, ý gà đâu không thấy con, ăn chăm đi. Vô. Có đi rồi mới thấy, mà đến nơi rồi mới biết được rằng cái kiến thức của mình nó quá nông cạn so với sự phát triển của người Việt Nam khắp nơi. Ở bất cứ nơi đâu có người Việt, ở bất cứ công việc gì thì người Việt Nam mình cũng thành công, và thậm chí còn thành công hơn cả người bản xứ. Đâu phải một cái trang trại gà ai cũng có thể vào được, vì sợ mang bacteria hay những cái vi khuẩn vào cho gà, có thể thiệt hại lên bạc trăm ngàn bạc triệu thế giới. Nhưng mà anh Hòa đã dành hết cả thời gian ngày hôm nay để cho chúng ta cũng như khán giả Việt Nam khắp nơi trên toàn thế giới có cơ hội thấy được cái sự phát triển của một ngành công nghiệp về nuôi gà, và đặc biệt ở thành phố ở tại Dallas này. Rất cảm ơn anh Hòa. Rồi, thank you. Rất cảm ơn. Cảm ơn anh. Hẹn ngày gặp lại. Rồi, ok. Không phải là gặp lại anh với là Dân Sơn bình thường, mà tôi sẽ mở trang trại gà tên là Dân Sơn kế bên này, cạnh tranh với anh. Hey, Asia Times Square. Hiện giờ thì Việt Thảo và Vân Sơn đang có mặt ở tại Asia Times Square, là cái nơi mà được đồn đãi có cái tiệm bistro Bi rất là nổi tiếng, đông nghẹt người hết, sắp hàng dài luôn, chén vô chờ đợi cả tiếng đồng hồ để được ăn. Sao vậy? Không biết tại sao ở đây có thể là nó ngon, hay là giá rẻ, hay là có nhiều món ăn đặc biệt, hay là tại vì chơi bùa. Bùa. Có thể là nhiều khi quà tặng mình cũng không biết, bây giờ thử tìm hiểu xem. Đó, quá một người đồng nghẹt hết trơn kìa, thấy chưa? Nghẹt hết trơn kìa. Em đến đây em chờ lâu không? Trời 5 phút so far. Chờ từ dưới kia lên tới đây là bao lâu rồi? 7 phút. Lý do tại sao tới đây để chờ cái gì? Ăn ngon, thích gọi cuốn nem nước. Đồ ăn ngon. Hôm nay nữa, hôm nay đến đây là vì hai anh, kia nó hay ăn tới đây. Wow. Yeah. Ok, thank you. Và bữa nay hai anh cũng đến đây vì hay mấy em đó. Biển á. Chào. Dặn cái giỏi, dặn cú trời. Wow.
Đặc biệt đây là cái chiếc xe dọn bàn. Đó. Đi khắp nơi trên thế giới, Mỹ, Tây, Tàu, Nhật, kể cả Việt Nam, chưa có một cái nhà hàng nào có cái chiếc xe dọn bàn mà kinh khủng như thế này. Đóng chiếc xe không hơn 2.000 đô la. Tại sao một cái chiếc xe dọn bàn kỳ lạ như thế này? Mục đích là để cho khi dọn bàn, phía bên khách, đây là khách, những người khách ngồi, đây là những người khách ngồi, mình dọn bàn người ta không có thấy những cái đồ dơ hay đổ vô trong này, mà cái nước dơ văng ra cũng không có trúng khách. Đó. Đặc biệt lắm. Nhìn một dàn và từ ngoài vào trong, người làm bếp không phải chỉ đứng làm bếp mà tất cả đều uniform hết, tất cả đều uniform hết. Mỗi một cái department chia riêng ra, cái khu nào làm phở, khu nào làm nước lèo, khu nào làm cơm, khu nào làm đồ xào, đồ chiên, đồ nướng được chia phân biệt hết. Thường mà ở những cái bếp mà nhà hàng mà đông như vậy á là phải làm cho nó rộng, và đặc biệt là máy lạnh nó phải cho mạnh. Tại vì á nhân viên làm cho bếp rất là nóng, tại gần với lửa mà hoạt động nhiều nữa. Thành ra cái không khí trong này nó phải dịu mát lại cho anh em nó có cái thoải mái tinh thần, đừng có dễ bị gây lộn nhau. Đúng không? Đúng không? Đây, còn đặc biệt một điều nữa là tất cả hệ thống sprinkler, hệ thống nước ở đây đều tự động hết. Trong trường hợp lỡ có một cái chuyện gì accident xảy ra, lập tức là cái hệ thống nước túa ra phun hết và hệ thống gas sẽ shut down. Tất cả gas sẽ shut down, mình không cần phải turn off. Bên nào? Đây là bò lá lốt, phải nướng lên. Nhưng mà muốn nói cái fresh của nó rồi mình ăn sống vẫn được như thường. Đây là bò lá lốt rõ ràng luôn. Thơm. Nhưng mà ăn lá lốt cũng được. Em không thích mùi này. Được hả? Em thích. Ăn sống luôn á. Đó. Cái chữ ở trong nhà bếp đó là please do not eat and drink, no smoking, không được ăn, không được uống ở trong nhà bếp. Mà chúng ta thấy đây là cái department của làm gỏi nè, canh chua nè, có điệp nè, có cá tươi nè, chẳng hạn cá tươi, đây là cá tươi đến độ mình có thể ăn tươi được. Cá này là cá fish để làm canh chua nè, rất là tươi luôn, không có mùi hôi. Ăn sống luôn, rất là ngon lành. Đậu bắp nè, đậu bắp rất là tươi. Bạc hà. Đó. Mình ăn sống còn được, đừng nói chi bỏ canh chua. Đó là lý do tại sao mà nồi canh chua rất ngon. Ngon ở chỗ là nó fresh, ngay cả thịt con cá nó fresh rồi mình ăn sống được luôn. Ngon quá. Nó rất là ngon, vừa nóng vừa giòn, nước mắm thì nó ngọt ngọt chua chua, mà lại thơm của hành nữa. Món nào cũng thích hết. Cô nói cô đến đây mỗi ngày luôn, từ hồi khai trương tới bây giờ. Dạ. Lý do tại sao phải đến mỗi ngày? Là tại vì ở đây nó tới 200 mấy món ăn rồi, 200 mấy chục món ăn rồi. Thành ra tôi đến theo mỗi ngày tôi mỗi ăn mỗi món khác nhau. Có nghĩa là từ hồi mà có cái tiệm này tới giờ là cô nhà không nấu ăn? Không nấu ăn, ông xã tôi cũng thích ra ăn để cho biết. À, có nghĩa là ông xã cô nói cái quán này nó ăn ngon hơn cô. Em thấy thành công là phải rồi. Nhà hàng nè, view lớn đẹp, rộng rãi, thấy không? Sạch từ trong ra tới ngoài, từ ngoài vô tới bếp. Restroom sạch, có tivi luôn. Giá cả thì nhẹ nhàng, đồ ăn ngon. Vậy mà chủ nhân còn tặng quà nữa, mỗi tuần tặng lên tới 10.000 đô la. Thành công là phải rồi. Theo em biết thì Bistro B vấn đề không phải chỉ tặng quà, không nhiều hay ít, mà ở chỗ tặng quà không phải để câu khách mà tặng quà như là một hình thức đáp ơn lại, cảm ơn lại cái sự chiếu cố của khách đối với nhà hàng. Và người ta coi khách không phải như là khách mà là như người thân ở trong gia đình. Cái yếu tố đó rất là quan trọng. Còn một điều nữa là tất cả những sinh hoạt của cộng đồng, những cái công việc gây quỹ hay có tính cách từ thiện thì nhà hàng Bistro B đã bỏ ra những cái số tiền rất lớn như là một phần nào lại đáp lại đối với cái sự ủng hộ của cộng đồng. That's why he's successful. Yeah. Đây là mới là Bistro B thôi. Mai mốt là Việt Thảo với là Dân Sơn sẽ mở Bistro A còn dữ dội hơn nữa. Alright man, here we go. Hiện giờ thì Việt Thảo và Văn Sơn đang xuôi về hướng nam trên cái freeway 35 South để đến một cái nơi nó gọi là Inner Space Cabin, tức là cái hang động thạch nhũ. Đây là một trong những hang động được khám phá mới sau này ở cách Dallas khoảng 170 dặm. Mình đi ở freeway 35 South 170 dặm, khoảng 170 dặm là ngay bên tay phải là có ngay cái Inner Space Cabin. Chỗ đó mình có thể đi vòng một cái tour khoảng 1 tiếng đồng hồ. Bây giờ nếu mình vòng trở lại đây thì cũng khoảng 2 tiếng đồng hồ. Mà trong khi chỉ có 20 dặm mà, 20 dặm sát dưới đây nè.
mà nhích một cái tới liền, đó là Austin, thủ phủ của Texas. Đây là nơi được mệnh danh là The Live Music Capital of the World, tức là thủ đô âm nhạc sống của thế giới. Thôi nha, biết nói không biết nói thôi nha, nói bậy bạ đi. Sao biết là thủ đô âm nhạc sống của thế giới? Là tại vì ở nơi đây người ta công nhận là ngay cái con đường số 6 rất nổi tiếng, mà có rất nhiều người trình diễn nhạc sống ở nơi đó, đủ loại nhạc khác nhau, jazz có, blues có, muốn cái gì cũng có hết, muốn nhạc nào có nhạc đó. Yeah, that's why the capital of the live music. Yeah. Muốn gì có đó. Yes. Hay không? Cổ nhạc cũng có luôn. Bây giờ nếu mà mình rời cái Austin, thủ phủ của Texas, mà mình trở về Dallas á, thì mình cũng mất 2 tiếng mấy đồng hồ. Đúng rồi. Tại sao không đi thẳng luôn? 70 dặm mà, gần xịt à. Làm gì dưới? Tới một nơi là một địa danh rất nổi tiếng và cũng là di tích lịch sử của Hoa Kỳ, đó là Alamo. The Alamo. Yes, Alamo đã dựng thành phim rồi. Ở đâu? Ngay ở trong cái thành phố San Antonio. San Antonio. Yes. Có nhiều thứ lắm nha. Có SeaWorld nè. Yes. Có Riverwalk nè. Yes. Có động nè. Hang động. Hang động thạch nhũ, 3-4 cái dưới á. Hang động thạch nhũ dưới nè. Rồi có đồ ăn mễ nè. Đúng rồi. Rất nhiều, rất ngon. Yes. Biết rồi. Đây. Từ khu du lịch The Alamo, chúng ta chỉ cần có 5 phút là có thể đi bộ đến nơi đây là Riverwalk, là nơi du lịch đứng hạng thứ 2 của thành phố San Antonio. Riverwalk không phải là đi bộ dưới sông, mà là đi bộ trên 2 bờ sông. Khi đi bộ trên 2 bờ sông thì chúng ta sẽ cảm thấy là rất là đói bụng. Tại vì 2 bờ sông bán đầy đủ các thức ăn, và đặc biệt là mùi đồ ăn bốc lên nó thơm phức. Chẳng những vậy, chúng ta còn rất thoải mái và cảm thấy rất là mát mẻ với những hàng cây xanh mướt, và bên cạnh đó có những đóa hoa màu sắc rực rỡ trồng ở hai bên bờ. Song song với đó chúng ta còn thấy những kiến trúc được xây dựng cách đây hàng trăm năm mà vẫn còn rất là đẹp. Bởi vậy cho nên đến với Riverwalk, chúng ta mới thấy được cái nền văn hóa độc đáo của thành phố San Antonio. Right. Ồ, đây nè, đường đèn xe lửa. Đây nè, tới chỗ đường đèn xe lửa rồi nè. Như vậy thì ở phía đằng sau mình vừa qua là cái khu vực người ta ở. Như vậy bên kia cũng có nhà của những học sinh đó ở, cho nên xe bus mới chở học sinh đi về nhà. Thì bởi vì tới cái khu, ôi trời ơi, chỗ này là không có cái cổng mà không có đèn báo hiệu xe lửa tới, mà chung quanh là cây cối mịt mùng, thành ra đâu có thấy xe đâu. Hiện giờ thì anh em chúng tôi ở trên con đường Sen, là cái đường mà cái chiếc xe bus chở học sinh rời trường học ở trong cái khu nhà ở đằng kia để đưa học sinh đi về phía nhà của họ bên kia. Thì trên đường đi tới chỗ phía đằng chỗ trắng kia đó là cái chỗ đường ray xe lửa, thì chiếc xe nó bị kẹt ở chỗ đó. Người tài xế đã cố gắng đề máy nhiều lần để mà chạy nhưng mà không được, cho nên ông ta mới vội vàng kêu học sinh xuống cho nhanh. Nhưng mà rất tiếc là còn lại khoảng 10 em trên đó cùng những người tài xế không xuống kịp, thì lúc đó xe lửa chờ tới và đụng thì những người đã chết hết. Cho nên ở cái khu vực dột tôi thấy ghê quá. Cái khu vực ở gần đây đó mình thấy có những cái tên đường là những tên đường của những em bé đã chết, người ta đổi tên là người ta đặt. Chẳng hạn như có là Cindy Sue nè, Nancy Carroll, Richie Otis, Bobby Allen. Đó, những cái tên đường đó là của những em đã chết và đặt để người dân trong làng nhớ tới các em. Thì sau cái tai nạn đó, đừng có đứng gần dơ quá, ghê quá à. Không đứng gần sợ quá. Thôi đây, là biết có sao đứng đây. Không, tại vì có cái website á, có cái website chụp hình thấy có mấy cái em bé cầm búp bê rồi
Đi chỗ đây. Không, không đằng kia, cái đó là đằng kia. Thì đó. Người ta cho rằng đây là câu chuyện truyền thuyết mà dân trong làng kể lại, là sau khi cái tai nạn xảy ra rồi, đừng có thở. Tại vì không tưởng tượng cảm giác này đâu. 3-4 giờ sáng đi quay ma. Nó giật nó chết. Ai nói hù quá làm việc trọ. Không. Tôi sợ thiệt. Xin lỗi. Tại vì gió nó lạnh nữa. Mà trong cái thời tiết ở Dallas rất nóng, gần 100 độ, mà giờ gió nó lạnh. Ôi, cái này đàng hoàng, cái này đừng giận. Không có giỡn, nó thiệt không có giỡn. Không phải là hồi đó giờ cũng không có sợ ma, không có tin ma, nhưng mà lỡ nhiều khi có thiệt rồi sao? Đừng giỡn. Có thiệt không có giỡn. Đó, chị giờ máy nói đi, đừng vô trong chị. Ông đừng giận. Đừng giận. Không giận. Mà rất cười, không có Nhà Trắng. Thôi kệ đó. Không phải dòm cái cảnh xung quanh. Thôi không có. Đừng giận. Không phải cười để cho đừng có sợ. Thôi. Ok. Vô trong kia quay ra kìa, vô trong đó, vô túi trong rừng á. Không, anh Sơn giỡn đó. Không, đi vô túi trong kia kìa, vô túi trong kia nữa. Đừng sợ lưng. Đừng sợ lưng. Ôi không sợ thiệt. Ok. Sau khi tai nạn xảy ra thì người ta có kể có những cái trường hợp là những chiếc xe đi ngang trên cái con đường xe này, khi tới cái đường này sau nữa mà lỡ bị chết máy, thì lúc đó giống như có những cái bàn tay vô hình đẩy chiếc xe đi qua khỏi cái đường rầy, giống như là giúp cho chiếc xe đó không bị những cái tai nạn mà nó đã xảy ra cho chính bản thân của các em cũng như người tài xế. Thì sau đó người ta mới coi lại cái chiếc xe, thì phía sau chiếc xe thấy những cái dấu tay của những em bé đẩy cái chiếc xe. Nhưng mà cái này không phải, cái này là dấu tay cũ, dấu tay của mình mở ra mới vô. Đúng, cái này là tại vì chiếc xe mình bụi thôi, bụi mình cầm thì nó có dấu tay của mình. Rồi chẳng những vậy mà phía bên hông của chiếc xe, ở phía đây thì có cái dấu tay của người lớn. Dấu tay, trời nói mà nổi óc. Cái dấu tay của người lớn đẩy, giống như khi mà đẩy xe thường ta đứng đẩy bên hông này, với lại các trẻ em thì đẩy phía sau. Thì cái trường hợp đó nó chia làm hai phe, một bên tin và một bên không tin. Người không tin thì cho rằng giống như hồi nãy mình giải thích là tại vì cái này là dấu tay của mình, rồi cái này là bụi thành ra làm cho, cũng như đây này giống như có bàn tay, cái này là dấu tay của mình thôi, chứ không có ma quỷ gì cả. Thì người ta cho rằng cái dấu tay sau này là của con nít và dấu tay bên hông là của ông tài xế đã chết người lớn. Thì nếu người ta cho rằng nếu mà mình lau sạch nó đi, rửa sạch chiếc xe hết thì sẽ không có cái dấu tay đó. Rồi những người khác làm thí nghiệm, người ta nói rằng bây giờ đó rửa sạch rồi người ta rắc bột lên, rắc cái baby powder, tức là cái bột mà thoa sẩy cho con nít đó, thì sẽ thấy được cái dấu tay đó. Cho nên bây giờ clean sạch. Bây giờ mình clean sạch nó đi, clean sạch hết rồi mình lấy cái baby powder mình lên, tủ lên. Ok, bây giờ mình ấy bột phấn lên. Nhưng mà khi thu hình nó nhớ cũng phải dòm qua dòm lại coi chừng có ai đi tới hay những cái trường hợp nguy hiểm nha. Mình cũng không biết được, phải để ý. Mình lu cui mình làm mình không biết. Đây là cái baby powder, tức là cái bột thoa sẩy trẻ em đó. Mình rắc lên để chi? Để nếu thật sự mà có cái bàn tay ịnh vào thì nó sẽ thấy dấu. Lâm sẽ quay trong xe, mình đi tới đó cách cái chừng 20 feet mình đậu nha, giống như chiếc xe bị đúng ra là phải nằm trên đường rầy chứ phải không? Nằm gần đường rầy. Nằm gần đường rầy thì đâu có tai nạn đâu, thì nó đâu có đẩy. Không, thì sẽ push chạy qua đường rầy. Đâu có. Thí dụ trên đường rầy coi như tai nạn thì nó mới đẩy mình ra khỏi. Thế này như vậy mà. Chứ nếu nó nằm trước đường rầy thì nó đẩy mình vô đường rầy sao? Không thì thử coi. Em đề nghị là bây giờ cho để cái đèn xe được không? Đèn xe ở trong? Đèn xe ngoài á. Để cho có gì thì mình thấy.
chứ không phải tối thui. Ok, đồng ý. Để xe đi, để đằng xe ha. Để đằng xe. Bây giờ nói tóm lại như thế này. Mình chạy lại tới cách cái đường đèn xe lửa 20 feet, tức là khoảng 6 thước. Đậu lại xong, tắt máy, kéo cái cần về neutral, tắt máy, xong từ từ mình buông thắng ra là chiếc xe nó đứng yên, phải không? Nếu mà có một cái lực vô hình nào đẩy thì chiếc xe đương nhiên nó nhúc nhích nó đi tới. Mà nếu đi tới thì đừng có la nghe, anh em đừng có la, để coi cái gì thì xảy ra. Trừ trường hợp nếu mà chiếc xe đậu ngay trên đường rầy mà không đi nữa, là mình đê máy mình chạy luôn. Bây giờ đấy ha, là đã cách khoảng cái chừng 6 thước gì. Bây giờ Sơn tắt máy xe, kéo về neutral và rút buông thắng ra từ từ rồi đẩy lên, rồi mình chờ đợi. Bây giờ tắt máy xe này. Tắt máy xe. Rồi Kéo về neutral. Ok. Ok. Rồi từ từ rút chân lên. Rút chân lên nha. Chân. Rồi ngồi im đừng nhúc nhích. Rút hai chân. Hai chân luôn. Ô, chiếc xe chạy. Phải hô được xe chạy. Nhưng mà chuẩn bị cái thắng. Xe vẫn chạy. Xe vẫn chạy. Chuẩn bị cái thắng luôn nha. Chuẩn bị cái thắng nha. Phải chuẩn bị cái thắng và tay lái quẹo phải chuẩn bị. Tay lái quẹo phải đạp thắng. Hold on. Rồi các bạn. Có lấy chìa khóa ra chưa? Không sao đi rồi. Như vậy thì hoàn toàn không có dấu tay như người ta đã nói. Cũng có thể mình làm mình không gặp. Nhưng mà theo Sơn nhận xét thế nào? Bây giờ hết sợ phải không? Theo em thấy thì có thể đây nó có một cái dốc mà cái con mắt người thường mình không có thấy được. Mà mặc dù mình đứng từ ở dưới này mình nhìn lên, hoặc mình đứng kia nhìn xuống mình không thấy cái dốc. Tại vì cái khoảng cách nó ngắn. Hoặc là có thể cái dốc, cái độ dốc của nó rất là nhẹ, mà nó từ trên nó xuống dưới như nè. Thành ra mình nhìn ở đây mình không có thấy cái dốc nó cao, và mình dưới cũng không thấy dốc xuống. Thành ra có thể là khi cái xe mình đậu ở ngay gần cuối cái dốc kế đường này xe lửa thì nó có thể nó có một cái lực nhẹ, dốc nhẹ thôi, nó tuột xuống từ từ. Mà đó là cái suy đoán của Vân Sơn hiện tại bây giờ thôi. Tại vì hiện tại bây giờ mình không thấy được dấu tay, hoặc là mình không thấy được một cái gì mà nó khác hết. Mình chỉ nghĩ nó là có cái dốc, chứ không biết nó còn có cái gì đó khác hay không. Nhưng mà khi lên trang web nói về cái San Antonio Ghost Tracks Children thì có những người đến đây và họ chụp hình chiếc xe. Chẳng hạn như chụp hình bên đây thì thấy phía bên cạnh xe có bóng trắng đứng, tức là có người. Và họ cho đó là cái hình bóng, hay là cái linh hồn, hay là những cái người đã chết lúc đó còn vương vấn ra. Thì bây giờ thôi mình thử mình chụp hình thử coi, rồi mình nhìn ra hình coi nó có hay không. Hiểu không? Quên, đứng chụp lại. Ở đây có cái chồng hoa, Điều đó cho thấy rằng có thể là người dân trong làng hay là thân nhân của những người đã mất, để giống như tưởng niệm lại những người đã chết trong cái tai nạn vừa qua. Mặc dầu nó đã xảy ra mấy mươi năm về trước. Không thấy cái gì dưới đất. Nước không có. Không có gì hết. Qua cái câu chuyện vừa rồi thì tùy theo mỗi người một cách giải thích khác nhau, nhưng ít ra nó cũng là một cái câu chuyện truyền thuyết ở trong dân gian, nhất tại ngôi làng này. Kể từ khi sự việc xảy ra, đó là tai nạn của các em bé chết, và những con đường chung quanh làng đã đặt tên như chúng ta đã thấy, là tên của những em đã chết trên xe. Rồi có những bức hình chụp thấy có hình bóng người đứng, rồi có người nói là thấy có những cái dấu vết tay, thì đó là cách giải thích của người đi thực hiện mà thôi. Tin hay không tùy ở quý vị.
Dallas mà trước kia đã được mệnh danh là Wall Street of the West, tức là một trung tâm giao dịch thương mại lớn và bậc nhất ở miền Tây Hoa Kỳ. Stockyard là nơi mà hàng trăm năm trước những chàng trai cowboy đã lùa những đàn bò hoang lên đến hàng ngàn con đến đây để bán cho các chủ dựa và sau đó được phân phối đi toàn nước Mỹ. Stockyard ngày xưa thì có rất nhiều nơi trên những thành phố lớn của nước Mỹ, nhưng ngày hôm nay đây là địa điểm duy nhất còn sót lại. Bởi vậy cho nên chúng ta thấy có rất nhiều du khách cũng như các em học sinh đến nơi đây để thấy được hình ảnh của những kiến trúc còn để lại cách đây hàng trăm năm trước, cũng như tìm hiểu thêm về đời sống, sinh hoạt cũng như văn hóa. Không biết cay. Đúng là kẹo ớt ha, ăn cay. Cho nên khi đến đây đó chúng ta cũng tìm cho được cái tiệm Hot Stop, Texas Hot Stop nằm ngay trong khu này để ăn thử, để coi nó có cái hương vị khác biệt như thế nào. Kẹo ớt. Ở đây là Billy Bob's Texas, mà là một cái câu lạc bộ về âm nhạc đồng quê lớn nhất nước Mỹ và rất là nổi tiếng. Ở nơi đây có 32 cái quầy rượu để cho người ta có chỗ uống rượu. Cái bối cảnh ở đây đã được dùng làm xây dựng những cái phim của đài truyền hình cũng như những cái phim ở chiếu rạp. Ví dụ những cái phim mà chúng ta có thể nhớ được là phim Over the Top, cái phim đó của Sylvester Stallone. Và cái phim thứ hai mà gần đây chúng ta có thể nhớ được là cái phim Urban Cowboy, nói về đời sống cowboy do John Travolta đóng. Mà chúng ta còn thấy được những cái kỷ vật, những cái vật lưu niệm của phim đó còn treo ở đây. Và gần đây nhất đó là chúng ta thấy trên một loạt phim của đài truyền hình TV show, đó là phim Walker Texas Ranger mà tài tử chính là Chuck Norris, rất là quen thuộc với người Việt Nam chúng ta. Cái Billy Bob Texas ngày hôm nay đã được Hội âm nhạc đồng quê đã trao 9 giải thưởng và trong đó có 5 giải liên tục là được mệnh danh là câu lạc bộ âm nhạc đồng quê số 1 của nước Mỹ. 5 năm liên tục đoạt giải đó. Yes, yeah. Câu lạc bộ này rất là nổi tiếng đối với lại tất cả những người Mỹ. Khi nhắc đến Billy Bob Texas là ai cũng biết hết. Nhưng mà kể từ ngày hôm nay, người Việt Nam chúng ta sẽ biết đến nó, bởi vì Trung tâm Vân Sơn đã dùng nó làm bối cảnh để quay phần documentary Vân Sơn in Dallas. Và có sự xuất hiện của đệ nhất MC Việt Thảo cùng với lại danh hài đẹp trai nhất Vân Sơn. Alright, here we go. Nó không có bao nhiêu tiền hết á. Mỗi một tấm này có mười mấy 20 bạc à. Nhưng mà vui lắm. Đưa con nít vô được, gia đình đến được. Tất cả như là một cái family, big family. Hồi nãy mình cởi bò giả đó, thì cởi bò thiệt đó.
đã đó ha, là mình ngồi ở đây ha, ngửi được cái mùi bụi, mùi đất, ngay cả cái mùi bò, phân bò đó. Phân bò cũng nghe nữa. mà cái vui nhất là không, mình thấy mình sợ khi mà con bò nó sắn nó đuổi sợ, mà vui nhất cái leo cái bò nó đuổi. Không khí này nó giống như là một cái vũ trường của Việt Nam mình vậy đó. Nhưng mà nó hay hơn nữa là cả gia đình đến được hết, dắt con nít tới cho nó chơi game, nó chơi này kia. Chúng ta có thể ngồi uống bia, nghe nhạc và thậm chí có thể nhảy đầm được nữa. Đủ điều hết. Cha. Có không? Có cha. Cho nên ban ngày thì chơi ngoài kia, ban đêm vô đây. Thành ra trước khi mà rời cái khu vực này để đi về, không làm sao bỏ qua được cái chỗ này được, bắt buộc phải vào đây. Một cái văn hóa cao bồi rất đặc biệt. Yes. Nên ghé thăm cho biết. Yes. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1, 2. Phần tài liệu về thành phố Dallas đến đây xin phép được tạm dừng. Và mong rằng những giây phút vừa qua sẽ là một dịp cầu để cho người Việt Nam trên toàn thế giới gần gũi nhau hơn, hiểu biết nhau hơn. Và hẹn gặp lại quý vị trong những phần tài liệu. Đây là những câu chuyện bên lề đã xảy ra cho những anh em khi đang thực hiện cuốn Vân Sơn tại Dallas. Những câu chuyện đó đã xảy ra cho anh em ngay chính tại hotel mà anh em ở đây, cũng như tại rạp Majestic là phía bên kia đường cách đây khoảng 100 thước. Những câu chuyện này rất là khó giải thích, và Việt Thảo nghĩ rằng câu chuyện này cũng như những hình ảnh trong cái đoạn phim này không thích hợp cho trẻ em. Việt Thảo đề nghị là các bậc phụ huynh không nên cho con em mình xem, và ngay cả chính quý vị, nếu ai yếu bóng vía cũng đừng nên xem, đừng có tò mò xem, mà nếu xem, lén xem có chuyện gì xảy ra đừng trách Việt Thảo nha. Bây giờ đã ở đây kể không được, lên phòng Việt Thảo sẽ kể cho nghe. Câu chuyện bắt đầu từ cái tấm hình mà Danny đã cho tôi xem, chụp khi mà Hàm làm việc ở trước cái laptop ở phía sau có bóng đèn. Tôi cười, tôi nói đừng có giận chơi, cái này dùng Photoshop thôi. Và tôi không tin cái chuyện đó. Mãi cho đến khi tôi bước vào làm thì nó có những sự việc khác xảy ra mà làm cho tôi cũng thắc mắc. Từ trước đến giờ Trung tâm Dân Sơn đi đâu thu hình thì giờ lunch hay giờ dinner, giờ ăn của anh em hay là giờ nghỉ giải lao thì Charlie Nguyễn hay là những anh em lo về ánh sáng âm thanh, họ vẫn tiếp tục làm việc ở trong rạp để cho kịp thời gian. Nhưng lần này thì khác hẳn, cái bên rạp Majestic đó, người ta không cho bất cứ một ai trong cái giờ lunch hay dinner hay giờ nghỉ giải lao được quyền lảng vảng ở trên sân khấu hay là trong rạp. Tôi thắc mắc và sau đó tôi tìm hiểu thì mới thấy có những cái chuyện nó xảy ra mà tôi không thể giải thích được. If a theater is ever left totally dark, then it will be inhabited by ghosts. Cái người lo phụ trách về cái rạp, ông mới đẩy một cái đèn ra và thắp sáng nó lên. Tôi mới hỏi tại sao, thì ông nói rằng nếu mà mình không thắp cái đèn này lên trong lúc không có ai trên sân khấu thì sẽ có những cái bóng người hay là bóng ma hay là những cái tiếng chân đi lởn vởn trên đó. Và sự việc đã xảy ra nếu không thắp cái ngọn đèn đó lên mà trong thời gian nghỉ giải lao hay là không có ai mà có ai đi ở trong đó thì thường hay có những cái tai nạn xảy ra. Nếu đêm nào mà không thắp cái bóng đèn đó lên thì người ta thấy có những bóng ma đi lởn vởn ở trên sân khấu, tạo nên những tiếng động hay là tiếng khóc, tiếng cười và thậm chí những cái toilet của phụ nữ cũng như của những người đàn ông ở trên lầu, ở phía dưới nghe tiếng dội nước, tiếng mở cửa, đóng cửa và tiếng người đi lao sao. Thậm chí cái cầu thang máy
Cầu thang máy phải có người điều khiển bấm nút thì nó mới chạy lên chạy xuống. Đằng này không có ai hết mà tự động nó cứ chạy lên chạy xuống như thế này. Cái rạp Majestic, tức là Majestic Theater, là top 5 của Haunted ở tại Dallas này. Tức là nó có nhiều điểm mà có những sự kiện như là ma hay là quỷ ám hay là những cái hiện tượng khó giải thích được. Thì cái rạp Majestic là nằm trong 5 cái địa điểm mà xảy ra nhiều nhất. Và thậm chí ngay cả anh em trong đoàn là Ngọc Lâm cũng đã thu được những hình ảnh mà cho đến giờ phút này chúng tôi cũng rất khó giải thích. Thật sự khi mà Hàm á, em biết Hàm thì bạn thân của em nó sợ ma lắm. Thì trong lúc mà Hàm quay behind the scene, quay những cái chuyện hậu kỳ trong cái cuốn Văn Sơn của mình in Dallas á, thì Hàm ra cái lobby trong cái máy mà nó có cái đèn ánh sáng đó. Khi mà mình quẹt tới đâu thì tất nhiên mình phải thấy ánh sáng tới đó. Nhưng mà ngọn cái khi mà Hàm cứ quẹt đến cái chỗ này á, thì tự nhiên tự động cái hình nó bị mờ đi, out focus, và không thấy cái ánh sáng của cái đèn đó ở trên cái vách tường đó. Rồi Hàm sợ quá, Hàm đem tới cho em coi. Mà em biết Hàm thì tính nó sợ ma, nó hồi để đưa Lâm đây, Lâm xuống thử quay tự động, mình chỉnh cái focus, đừng có để cho cái máy nó tự chỉnh, tự mình men vô. Thì em cũng quẹt cái chỗ đó thì thật sự ra không có thấy gì. Nhưng mà em nhìn bắt đầu cái máy của em quẹt qua ngược lại phía bên kia là cái phòng vệ sinh của người phụ nữ. Thì khi mà cái phòng của người vệ sinh của phụ nữ á, lúc mà em zoom vô á, thì em thấy có cái nét của người phụ nữ ở trên cái cánh cửa. Mà cấp đó Hàm vào những người dancer không có thấy. Thì em nói kìa, cái dáng của phụ nữ kìa. Thì Hàm nó đứng sát bên em. Đứng sát bên em thì em cầm cái máy như vậy, thì máy nó có cái màn ảnh. Thì em chỉ bắt đầu em càng zoom vô một cái, em càng chỉ thì cái mặt. Em muốn hù Hàm thôi, thật sự em không có nghĩ cái hình đó là một cái bóng mà một con ma nào hiện trên cánh cửa. Tại vì đối với em nó làm thấy giống như là một cái dáng hình của một người phụ nữ, nhờ cái ánh sáng nó gọi lên thấy thôi. Yeah. Nhưng mà khi mà coi cái cuốn video ngược lại thì có cái đó thật sự là em không thể nào giải thích. Sau đó thì tôi lên làm việc với Charlie Nguyễn và Văn Sơn ở trên lầu của phòng của Danny, là phòng 1408. Tôi cũng nghe Danny kể về cái chuyện là cái phòng 1408 nó trùng hợp với cái tựa phim 1408 mà đã thực hiện, nói về chuyện ma ở tại một cái căn phòng của một cái hotel mà ai vào ở trong đó. Mà sự việc nó xảy ra trùng hợp giống như trường hợp Danny và Tuấn ở cái phòng đó. Tôi cũng không tin. Thì khoảng 1 giờ sáng là tôi với lại Văn Sơn và vợ của Văn Sơn thì trên lầu đi xuống, lúc tôi cũng cầm một cái ly mì để đem xuống phòng ăn. Thì khi vô trong cái thang máy thì như từng lầu thứ 13 mà xuống dưới từng lầu thứ 5 nó mau lắm, thì bấm nút thang máy bắt đầu chạy. Thì lúc đó Thùy mới nói là, vợ Văn Sơn mới nói là, Thảo ơi, tụi nó kể chuyện ma tùm lum quá, không biết ảnh hưởng gì trong đoàn không, mà không biết có thể không. Tôi nói làm gì có chuyện đó, thời buổi này làm sao có được, muốn thể proof, phải chứng minh cho anh thấy thì anh mới tin được. Thì lúc đó vừa tới từng lầu thứ 5, thang máy cửa tự động mở ra. 3 anh em chúng tôi vừa bước ra khỏi thang máy thì lập tức cái cửa nó không đóng lại như bình thường và nguyên cái thang máy sụp xuống phần nửa. Bước ra thì khi mình bước ra là mình đi chứ gì, vừa bước ra thì cái cửa này phải đóng lại, tự nhiên nghe khít một cái hết hồn xây lại là nó làm vậy đó. Cửa không đóng hả? Cửa không đóng là cái này tự động nó sụp xuống luôn. Nếu mà tôi bước ra trễ cái chừng 30 giây thôi là nằm kẹt trong này. What's going on? Tôi chỉ nói rằng có lẽ nó xảy ra trùng hợp thôi, chứ làm như cái thang máy mà có thể xảy ra được. Nhưng đây cũng là một cái chuyện rất là khó giải thích. Sau khi sự việc xảy ra thì tôi bắt đầu tìm hiểu thêm về vấn đề là nó khởi động từ lúc nào. Thực ra không phải là từ lúc tấm hình, mà trước đó khi đạo diễn Charlie Nguyễn đến Dallas để làm việc trong những ngày đầu tiên thì đã xảy ra đối với Charlie Nguyễn. I finished taking a shower, right? I dried myself. And I was standing there in front of the mirror and I feel a hand brush, along like that. It's like this. It's like, so I turned around and there's nothing. Hơi ngạc nhiên, nhưng mà Charlie nghĩ rằng có lẽ là do những cái giọt nước mà mình lau chưa sạch, nó ở trên lưng nó chảy xuống. Mình có cảm giác như có ai đang sờ vào lưng của mình chắc. Charlie mới lấy cái khăn lau sạch nước và tiếp tục súc miệng, như để chứng minh là phải có cái gì đó. Một lần nữa, một cái bàn tay vuốt nhẹ lên lưng Charlie. Từ đó Charlie dời phòng luôn, không ra mở cái phòng nữa.
Sau đó tôi nghe anh em bàn tán khắp nơi, từ Nguyễn Hồng Dung, Linda Chu, Andy West, hầu như mỗi người đều có một cái câu chuyện liên quan đến những cái sự việc đã xảy ra và rất khó giải thích. Ngay cả Kiều Oanh và Lê Huỳnh cũng đã kể cái câu chuyện là Kiều Oanh cũng thật sự không tin gì cả. Thì trong lúc ngủ khoảng từ 1-2 giờ sáng gì đó, tự nhiên thì Kiều Oanh cảm thấy cái nhiệt độ trong phòng nó lạnh quá. Thế là lúc đó khoảng 1 giờ khuya, thức tới 12 giờ 1 giờ khuya, anh Quỳnh cũng ráng ngủ để sáng mai xưa, Oanh cũng ráng. Mà cái thiết kế phòng nó ngộ lắm, giống như bước vô là một cánh cửa thì nó là phòng khách, thì bước vô nữa là cái phòng ngủ thì nó cũng có cái cửa đóng lại anh ha. Em nói không biết cái phong thủy hay sao mà nó cứ 3-4 cửa kỳ cục lắm, mà phòng rất là nhỏ, nó giống như là một cái apartment. thì Oanh đóng chính tay Oanh đóng cửa lại một cái cục, giống như là cho nó vô một cái vô. Đang nằm thiêu khoảng nửa tiếng á, thì cái cánh cửa nó giống như có một cái gió mà nó cứ vậy, nó quạt vô thật 3-4 cái. Cái Oanh mới nhìn nó ủa sao kỳ vậy, nãy mình đóng rồi mà cũng nghĩ là chưa đóng, có thể em nghĩ này em khép hờ thôi. Tức quá, lúc đó Huỳnh cũng mơ màng không biết ông thức ngủ, mà thấy ông cũng lăn quay lại cái thì Oanh đóng nữa, Oanh đóng một cái nữa, y như rằng khoảng chừng 10 phút sau Oanh nghe nữa nó cứ bật. Trời ơi, lúc em nói là bây giờ nó còn giật ốc người, trong cái sợ quá, nằm nhìn nó luôn rồi cái mệt quá. Thì Oanh vừa nhắm lại một cái thì y như rằng là Oanh bị một cái nhảy sổ vô trong người Oanh vậy nè, nhảy vô một cái là Oanh chống cự lại, là Oanh quạt một cái là cái bên đây nó có một cái bàn để mà để đồ lặt vặt này kia đó là rớt xoát hết. Mà là lúc anh Quỳnh giật mình là anh mới ôm Oanh, anh mới là cái gì giống như có gì vậy anh à, ông ôm là mà Oanh không nói được luôn, cái miệng Oanh nó cứng, Oanh không dám nói là Oanh đã thấy cái đó hay Oanh gặp cái đó luôn. Oanh nằm luôn giống như mình hết biết, quá sợ rồi, không nhúc nhích được luôn. Trên đây chỉ là một vài câu chuyện trong số rất nhiều câu chuyện mà anh em đã kể cho Việt Thảo nghe. Từ nhỏ đến lớn Việt Thảo chưa bao giờ sợ ma, tại vì Việt Thảo không tin là có ma. Nhưng đối với những người sợ ma thì lúc nào họ cũng tin là có ma, và bất cứ cái chuyện gì xảy ra họ cũng đều cho đó là ma cả. Ngay cả những anh chị em mà kể lại những câu chuyện ma này, họ cũng đều tin đó là có ma thiệt. Nhưng mà Việt Thảo nghĩ rằng đây có thể là những cái sự việc nó xảy ra một cách trùng hợp, ngẫu nhiên, bất ngờ. Nhưng mà cho đến giờ phút này Việt Thảo vẫn chưa giải thích được. Nhưng đây chỉ là những câu chuyện bên lề mà thôi. Settle this right now. Figure out how to do it somehow. My heart's been torn in pieces. Don't know if I'll make it through. Don't know what to do. Gotta get a clue. Gotta make it through. Just